cho bạn. Lại chị lại không là lại đấy nhá. Đi ra đang quay. Mẹ rồi. Chạy Grab, bật Grab nên tự nhiên ấn chấp nhận. Đầu tiên mình sẽ tạo một cái bộ logic mới. Mình sẽ dùng fxcu và mình sẽ dùng loại để chọn được cái fx ở bên dưới. Kiểu của CPU là gì thì chúng ta sẽ xem qua ở đây, và chúng ta có những cái gì chúng ta đã biết. Ở đây mình đã có fx family comment, mình mới tải được ở trên trang tài liệu điện gì đấy. Nói chung là chúng ta sẽ biết được IO này có bao nhiêu đầu vào, bao nhiêu đầu ra, và các biến có biến S, timer. Với chúng ta bắt đầu những cái này chúng ta không quan tâm, đúng không ạ? Chúng ta sẽ để đến IO có 16 input, 14 output. Với dòng fx1s, fx1n thì có 128, đúng không? Và với biến M thì có 384.
nó nhiều hơn nhiều so với một xi men, đúng không ạ? Còn biến này thì mình cũng chưa tìm hiểu, chúng ta chỉ cần M, io và timer trước, đúng không ạ? Tạm thời như vậy đã. Với timer thì dòng FX1S thì chúng ta có từ T0 đến T62, có 63 cái ms, 100 mili giây, và có 31 loại 10 mili giây, và có một loại 1 mili giây. Rồi. Counter cũng vậy. Đó chính là những cái chúng ta cần biết, đúng không ạ? Có thể chúng ta tìm số bên dưới. Nó không chia rõ độ phân giải như kia, nhưng chúng ta tạm thời chúng ta cứ gọi nó ra đã, được cái nào thì được, đúng không ạ? Mình sẽ dùng dòng FX1S. Nát quá. FX1S. Chúng ta chọn kiểu ladder. Ok. Sau khi tạo xong chúng ta sẽ nêu cái project này lại. Mình sẽ tạo ra một cái, đó chính là logic. Mình muốn tạo một logic. Ok, vậy là xong. Như bắt đầu lập trình, đúng không ạ? Chúng ta sẽ viết ra như ở Siemens thì chúng ta có symbol tab, đó chính là những cái ký hiệu của mình. Ở đây mình cũng vậy. Ở đây thì chúng ta có đầu vào là x và đầu ra là y, timer cũng là t và counter cũng là c, biến m vẫn là biến m, đúng không? Chúng ta có x0, đó chính là có 18 bit, x0 đó chính là đầu vào x, thì chúng ta sẽ có một nút start, một nút stop, vậy thôi. Mình sẽ thêm cái không nữa, chúng ta sẽ có đèn số 1 và đèn số 2. Chỉ cần vậy thôi. Mình sẽ làm một chương trình đèn nháy sử dụng timer. Đầu tiên thì chúng ta sẽ có những cái để lấy tiếp điểm open contact, là tiếp điểm thường mở và thường đóng, thường mở thường đóng. Cái này nó rất giống với cả ozone, nó tách ra, nghĩa là chúng ta viết dưới hàng chúng ta có cái này shift F5 chúng ta có thể tìm nhanh, và cái này là N thì sẽ là F5, còn đây là O, N, O, nó ra. Cái F8 này thì mình chưa biết nữa. Chúng ta có phát hiện cạnh nền, phát hiện cạnh xuống, cạnh nền nối N, nối O, cạnh xuống nối O. Và đây chính là chúng ta sẽ tạo ra hai dòng ạ. Chúng ta có hai dòng, và đây là xóa nó đi. Đây cũng vậy, nối ngang, nối dọc, xóa ngang và xóa dọc. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy một cái ra, chúng ta có thể ghi x0, đúng không ạ? Nút start và nút stop, đó chính là x1. Nó viết cũng kiểu giống ozone, đúng không? Ba số đằng sau 000 y0, đèn số 1, đúng không? Và để mình sử dụng một đèn nháy thì chúng ta sẽ dùng cái timer, đúng không? Đây là T1.
chúng ta có thể nối tiếp điểm duy trì bằng cách này, nó rất là hay đúng không? Chúng ta sẽ dùng T2 để bật tiếp vào lên, chúng ta đặt cái chuột ở đây và ấn Shift F9 này, chúng ta ấn OK, hoặc chúng ta điền 1 cũng được, hoặc không cần điền, chúng ta nối lên đây, nghĩa là một dòng đúng không? Hoặc chúng ta đặt chuột ở đây và ấn nối cái tiếp điểm O này đó mà thôi, chúng ta ghi Y không duy trì đó cũng được đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ viết một cái timer, nó khá là dài dòng và với timer thì nó vẫn là dạng coi, và chúng ta sẽ dùng T0. Mình cũng không biết, chưa tìm hiểu là phải làm như thế nào để gọi cho được độ phân giải như thế này, để gọi được độ phân giải như thế này. Giờ chúng ta cứ viết thôi đã. Mình đã xem qua một chút thì chúng ta có thể xem ở đây, mình đã tìm về một chút lập trình, chúng ta sẽ hiểu rõ hơn. Thể đúng không ạ? Tường đóng này, start logic operation và tường đóng n, đây cũng chính là n luôn đúng không? Thế ạ, n mình sẽ thu nhỏ cái này nhìn cho dễ rồi, đi đúng không? Đây sẽ có cái bắt đầu này, đó chính là cái n luôn, chính là đây n này, nó có cho chúng ta là o nữa và o not đúng không? Phát hiện cạnh lên này, phát hiện cạnh xuống này đúng không? Tín hiệu lên và tín hiệu xuống. Ở ban đầu đây cũng vậy luôn, nó chia rất rõ ràng. Out, set, reset. Chúng ta sẽ tìm timer xem nó đang ở đâu. Và cũng có các lệnh toán học về so sánh này. Nói chung cái này có rất nhiều thứ rất hay. Cộng đổi BCD, đây là biến đổi. Mình chưa tìm thấy timer ở đâu cả. Đây rồi, mình sẽ phóng to lên để dễ đọc. Interrupt, ngắt này. Đây rồi, chúng ta có counter up down. UDCL khả năng không nhìn đấy, có thể cái này mình sẽ gửi đến các bạn video tiếp theo. Giờ mình biết những cái cơ bản rồi đã đúng không? Và chúng ta có cấu trúc của cái timer, chính là chúng ta sẽ đặt là tên của nó này, của mình là T0 này, đâu T1 chứ đúng không ạ? Mình ghi ở đây là T1 rồi, đây là T1. Và để đặt thời gian thì mình sẽ đặt K và là 20. Mình cũng chưa biết trị số của cái này là bao nhiêu đúng không? Thì mình sẽ tạm hiểu cái công thức tính thời gian của nó sẽ là độ phân giải của T1 và nhân với giá trị của bên trong K, đúng không? Có nghĩa là cấu trúc nó sẽ như thế này, T này, bit timer này,
mình gọi như vậy đi, đúng không? Một bit timer của mình ở đây nó chính là timer bit thì nó thuận hơn. Timer bit của mình ở đây là 1, đúng không? Và sẽ là dấu cách này, k này, chỉ số mình muốn đặt này, đúng không? Thì ở đây độ phân giải của mình là nó sẽ tương ứng với cái timer bit như chúng ta vừa xem ở bên này với dòng fx, đúng không? Với dòng fx1s thì nó có 100 ms giây, nhưng mình vẫn chưa tìm ra được cái cách để đặt độ phân giải này. Mình tìm ra khi nào mình thấy mình sẽ gửi đến các bạn ở video tiếp theo. Đó. Chúng ta sẽ tạo một cách tính như vậy. Thì đây chúng ta sẽ có, nó đặt vừa mình đặt là T1 K20 thì tương ứng với thời gian của chúng ta sẽ bằng 20 và nhân với một cái chỉ số nào đó mình chưa biết, nhân với độ phân giải. Độ phân giải ở đây là mình chưa tìm hiểu ra. Mình đang ở đây là K20, đúng không? Và tiếp theo thì mình sẽ dùng cái timer bit này để bật cái đèn thứ hai, thì mình sẽ ghi là T1, ok. Và mình sẽ dừng nó một cái khóa. Ở đây mình cũng dùng nút stop bởi vì mình muốn stop lúc nào thì mình dừng lúc đó, đúng không ạ? Và mình còn cũng tương ứng là T2 và ngõ ra của mình là Y1. Ở đây mình sẽ có Y1 để duy trì một cái nhánh xuống, ok, một nhánh sang, ok. Ở đây chúng ta sẽ có cái T2 tương ứng mình vẫn để cái 20, K là 20, đúng không? Đây là chúng ta đã xong phần chương trình. Chúng ta có thể kiểm tra check program. Chúng ta sẽ thông báo được cái Nander not convert, nghĩa là nó chưa convert, và bạn có muốn xóa cái chương trình mình vừa viết hay không, nhấn đâu. Okay. Đó chính là một cái mà mọi người bình thường lập trình ở trên VLC như Cement mình hay viết, đúng không? Thì chúng ta sẽ mô phỏng và chúng ta download luôn. Nhưng ở đây nó sẽ bắt chúng ta phải làm thêm một bước, đó chính là convert. Chúng ta phải chọn convert ở đây và chúng ta convert on, ok. Mình có thể để nó hiển thị lên cái comment của mình đây, đúng không? Vừa mình đã đặt cho nó là button start này, button stop và đèn 1 này. Mình thấy cái giao diện lập trình của nó khá là, nói chung là nó không được đẹp cho lắm, đúng không? Khi viết kiểu này đó sẽ là như vậy. Và bắt đầu mình sẽ khởi động cái phần mềm, cái phần mềm mô phỏng. Phần mô phỏng của nó mình sẽ là Start Nander Logic Test. Đây nó gọi là một bước nó tích hợp sẵn trong phần mềm, cũng như Omzone vậy, có nghĩa là mình sẽ được test cái chương trình của nó luôn ở đây. Các bạn nhớ nhá, khi viết xong mình phải convert. Nếu không convert thì nó sẽ yêu cầu chúng ta xóa cái chương trình của mình đi. Đóng cái này xuống. Như vậy là mô phỏng của mình đã hiện lên rồi, đúng không? Có vẻ là để cái chú thích comment này ở đây thì nó hơi bị ấy. Mình sẽ tắt mô phỏng đi, nhìn nó xa quá mình không thể nào nhìn thấy được rõ. Mình đang ở cái kính, nghĩa là đang ở quan sát chế độ mô phỏng, và mình phải chọn về cái này, nghĩa là read write, vừa đọc vừa viết. Mình sẽ tắt cái này đi. Mình tắt gửi đây ra.
hơi khó nhìn vì nó tốn nhiều dòng quá. Vừa mình chọn thì nó hiện, còn bây giờ thì không thấy gì luôn. Mình sẽ xóa thử comment này đi. Phần mềm này khá là khó dùng. Ta có thể check chương trình trước. Ok, không có lỗi. Rồi mình đặt mô phỏng lên. Nhìn dài dòng quá, mình không thể nhìn thấy nháy được đúng không? Chịu khó vậy. Đó. Đây sẽ là như vậy. Và để mô phỏng được thì cái kính phải bật lên đúng không? Mình sẽ cho chúng ta ở monitor mode, chế độ quan sát. Và mình click chuột phải này, chúng ta vào device test. Và đây nó đã hiện cho mình là cái x000. Và để on thì chúng ta chọn on này, on. Và chúng ta phải ợp đi bởi vì nó theo chế độ công tắc đúng không ạ? Và đèn của chúng ta đang nháy. Mình đang nghĩ đây nó chính là, nó không phải là 2 giây đâu, nó rất nhanh. Có thể đây chính là 2 giây, độ phân giải của nó là 100 mini giây. Và mình muốn stop thì mình sẽ sửa đây thành 1 x001 đây, stop, mình sẽ on nó lên. Đó, đúng không? Giờ mình sẽ sửa lại bài toán này, mình sẽ tăng thêm, đó chính là chúng ta có thêm một cái bộ đếm nữa. Và ở đây stop mình sẽ tăng thêm một cái bộ đếm nữa đúng không ạ? Tự nhiên lại làm khó mình bằng cách ấn chọn quan sát mà còn không bỏ nó đi kiểu gì. Đây có kiểu viết này nữa. Mình đang viết kiểu ladder. Giờ mình sẽ thêm một cái bộ đếm nữa, đó chính là cái đèn số 1 mà nó sẽ sáng được 5 lần thì chúng ta sẽ tắt cái bộ này đi, nghĩa là chu kỳ của nó chỉ được 5 lần thôi. Thì ở đây mình sẽ dùng một cái, đó chính là để mà cái đèn số 1 sáng 5 lần, có nghĩa là sau khi nó sáng hết lần thứ 5 nó tắt đi thì mình đã dừng đúng không? Thì mình sẽ dùng cái đếm xuống của Y1, Y0, phát hiện tín hiệu xuống của Y0 và mình sẽ đếm cho counter. Ở đây mình dùng C0 và 5 lần K5. Và khi đó thì counter bit C0 và C0 sẽ tác động cho một cái tiếp điểm phụ, tiếp điểm stop mình sẽ dùng bằng 0. Và chúng ta cũng có thể stop khi dừng, khi chúng ta ấn nút stop, đó chính là x1. Đó. Thì bây giờ mình sẽ thay cái x1 ở trên này không phải là x1 nữa mà nó sẽ là M0. M0. Và tiếp tục chúng ta lại convert
và chúng ta sẽ check lỗi. Chúng ta không có một lỗi nào cả. Khi này thì chúng ta đã bật mô phỏng sẵn rồi, chúng ta chỉ cần viết chương trình xuống thôi. Chúng ta chọn Y to VLC và mình chọn main. Yes, nghe là bảo chúng ta phải stop VLC trước khi viết. Và nó nói chúng ta đang ở chế độ stop, chúng ta còn muốn chuyển sang run hay không, mình nhấn yes. Và đã xong, vẫn cứ lâu. Thế đây, nó đang ở chế độ run rồi, đúng không? Và từ đây mình sẽ mô phỏng thử. Cái chúng ta cần nhìn bây giờ nó chính là bộ đếm, đúng không? Dừng cái lâu vào đi. Ba, có nghĩa là mỗi lần nó đi xuống nó tắt thì cái đèn này nó sẽ dừng. Và M0 của mình đã được kích hoạt. Thì với chương trình này thì chúng ta chưa thể ấn start được, bởi vì M0 nó luôn bật khi mà C bằng 5. Đó. Thì chúng ta phải thêm một cái tiếp điểm chống đóng của loop start ở đây. Rất là khó nhìn, đúng không? Chẳng biết làm sao nữa. Nó không có thể thu nhỏ được. Thì mình sẽ thêm một cái NC của start ở đây hay không. Ok, và mình convert, chưa convert là nó sẽ màu xám nữa, chúng ta convert xong nó sẽ thành màu trắng này. Đây, kiểm tra lỗi, không có lỗi. Và chúng ta download xuống VLC, và chính là viết ở VLC đó. Chúng ta đang ở chế độ run nhé. Bắt sẽ chúng ta phải chuyển sang chế độ stop. Này chúng ta run luôn. Đã xong. Chúng ta bật sang chế độ màn hình quan sát này. Mình sẽ bật nó lên. Bật này. Để nó trả lại trạng thái không của nó luôn, đúng không? Đó. Ở dưới này chúng ta đã có bộ đếm đúng là 5 lần rồi, đúng không? Giờ mình sẽ lên trên mình đếm xem nó sáng đúng 5 lần hay không. Rất là khó nhìn ra đấy. Device test. Mình sẽ on nó lên. Đây lần thứ nhất, đúng không? Sao vậy? Cái C0 mà nó chưa được reset. Phải làm sao ta? Có thể là cái C này nó, mình cần phải reset nó đi đã, đúng không? Ok, mình phải reset cái C0. Chúng ta vừa có lệnh reset là gì ta?
ta cần phải đi tìm một lệnh, đó chính là lệnh reset. Đây rồi, rst. Từ đây, gì đây, rst à, phải không? Rồi xuống đây chứ, đây là lối tiếp ở đây, tiếp ở đây đúng không? Chúng ta sẽ phải cần một biến reset rst c0. Ồ, đúng không kìa? Chúng ta thử chương trình xem sao nhé. Vật đây nó có phải xóa bộ nhớ của PLC. Xong rồi ta sẽ ấn cái lâu. Chuyển sang chế độ quan sát này. Chúng ta đang có C0 bằng 5. Mình sẽ đi bật lên nhé. On này, off qua đi, lâu. Oh. Rồi, chúng ta đang có một vấn đề. Không thể để được, nó sẽ nháy liên tục. Chúng ta phải thêm bên dưới này một cái một lần nữa, ấn nút start x0. Thì mình sẽ reset rst c0. Ok, còn vật tool check program không lỗi, đào nó xuống. Đào main thôi cho nhanh ạ. Ok, lâu và quan sát thôi. Tuy phần mềm nhẹ nhưng mình cảm giác nó vẫn hơi giật giật kiểu gì đó. Mình sẽ bật nó lên, tắt nó đi. Lâu lần thứ nhất, 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này. Đó, đúng không? Đếm đủ 5 lần và chúng ta đã dùng đúng tiếp điểm số rồi. Bây giờ mình phải ấn nút start tiếp theo để quay trở lại chương trình. Mình sẽ ấn thử start, dừng nó đi. Đó.
chương trình vẫn được tiếp tục đúng không? Với counter của cái này thì chúng ta phải thêm một biến reset nữa để reset cái giá trị vừa ban ở cuối đi. Ok, và video của mình hôm nay đến đây là kết thúc ở đây.